với video giới thiệu về máy sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa của kênh máy cắt nhôm Factor. Ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho toàn thể anh em ngành nhôm kính đến với con máy cắt nhôm hai đầu F99 được công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam nhập khẩu nguyên bản, nguyên chiếc 100%. Bên chúng tôi cam kết sẽ mang đến cho toàn thể anh em ngành nhôm kính những cái dòng sản phẩm tốt nhất với những cái giá thành ưu đãi nhất và chế độ bảo hành và bảo dưỡng tốt nhất. Đến với con máy cắt nhôm hai đầu F99, tôi sẽ giới thiệu chi tiết từng bộ phận và công dụng của con máy cắt nhôm này. Với thiết kế hai đầu máy, mỗi đầu máy là một motor 3 kW, hai đầu máy là 6 kW với động cơ rất là khỏe. Con máy F99 với lưỡi cắt là 450 mm, mang thương hiệu Wagen, một thương hiệu rất là nổi tiếng của Nhật Bản. Có thể là cắt được tất cả các loại nhôm trên thị trường, từ nhôm sinh pha dày hơn 2 ly cho đến các loại nhôm thành bách dâng, các loại nhôm cỏ cũng đều cắt được. Tiến đến gần đây thì tôi sẽ giới thiệu chi tiết cho anh em. Với cái đặc điểm của con máy này là các bệ đỡ đều được thiết kế bằng thép nguyên khối, được phay CNC rất là sáng bóng chắc khỏe. Như anh em có thể để ý, các bệ đỡ này đều là bằng thép dày 2 phân. Cái độ dày là cao hơn so với các dòng máy thấp rất là nhiều, giúp cho cái việc hoạt động của chúng ta rất là ổn định và chính xác trong quá trình cắt. Anh em có thể để ý là hai cái đầu máy, cái bản thép được thiết kế rất là rộng và dày, giúp cho việc kẹp phôi của chúng ta là chính xác tuyệt đối. Và đặc biệt nữa là hệ thống máng trượt DC thì được thiết kế là vươn dài ra ngoài và nghiêng một góc 45 độ, giúp cho việc DC được trượt ra ngoài ngay sau khi lưỡi cắt thu về, tránh tình trạng văng DC vào người vận hành hoặc là cuốn DC vào lưỡi dẫn đến hỏng lưỡi. Nữa là cái hệ thống piston kẹp cũng đều được thiết kế hai piston rất là to khỏe, được đúc liền khối. Anh em có thể để ý là hai piston kẹp to bằng bắp tay và một piston phụ ở phía sau đây, giúp kẹp cái phần phôi dài, tránh cái tình trạng phôi có thể bật lên sau khi chúng ta cắt. Dưới đây là hệ thống đèn nét và kính lúp, giúp cho anh em hoạt động vào buổi tối hoặc là trong môi trường thiếu ánh sáng sẽ soi thước dễ dàng hơn. Thước đo của con máy F99 này cũng được thiết kế rất là tinh vi và được bọc bởi một cái hộp bằng nhôm, không như những cái dòng máy thấp thì là bắn thẳng thước này vào thành máy, về lâu về dài là dẫn đến cong vênh. Hai thanh dây thì cũng được thiết kế là thép nguyên khối, được phay CNC và mạ inox phi 42 rất là chắc khỏe. Hệ thống bảng điều khiển thì cũng được tích hợp tiếng Việt 100%. Anh em có thể nhìn qua là có thể điều khiển được ngay. Tiếp phía sau đây là hệ thống giá đỡ thì cũng được thiết kế rất là dày dặn chắc chắn, dài ra phía sau giúp chúng ta cắt những thanh phôi dài được thuận tiện. Tất cả thân bệ máy thì được sơn một lớp sơn tĩnh điện 100% và một màu sơn xanh ngọc lục bảo rất là đẹp mắt. Và thiết kế là toàn 100% bằng thép hộp. Anh em có thể để ý là không giống như những cái dòng đời thấp là tôn xung quanh. Đặc biệt cái con F99 này là được thiết kế là 100% bằng thép hộp và rất là thuận tiện, cao trong quá trình chúng ta vệ sinh rất là dễ dàng. Đặc biệt nữa là hai thanh dây thì được đỡ trên một lá thép dày 1 phân trên thành máy, giúp cho cái việc ổn định bền lâu ngày, chúng ta không về lâu ngày là không bị cong vênh và võng cái thanh dây này. Như các dòng máy thấp thì không có cái lá thép đỡ ở phía dưới này, và về lâu dài là thanh dây sẽ bị cong và dẫn đến cái tình trạng đầu máy số 2 là di chuyển khó khăn.
sau là cũng đều được thiết kế hai cái giá đỡ phụ. Nhựa bảo vệ ống hơi cũng được thiết kế bằng nhựa cao cấp, rất là khỏe và bền. Anh em nào có thể 80-90 cân mà đứng lên cũng không có thể ảnh hưởng gì đến cái hệ thống xích này. Đặc biệt nữa là cái hệ thống bơm dầu vào đường ray ở trong cái dây dẫn hướng đẩy lưỡi của chúng ta, giúp cho cái việc đẩy lưỡi được trơn tru và được bền. Cái đường ray của chúng ta rất là bền khi chúng ta có cái dầu bơm vào đường ray này. Như cái dòng máy thấp là không có cái hệ thống dầu bơm vào đường ray. Các hệ thống piston đẩy lắp chuột cũng được thiết kế là piston nguyên khối, rất là to khỏe, chắc chắn. Đặc biệt nữa là anh em có thể để ý là cái piston chuyển góc này rất là to, có thể to bằng bắp đùi anh em luôn, giúp cho cái việc chuyển góc rất là dứt khoát và chính xác. Piston to này chứa được cái khối lượng khí lớn, giúp cho việc chuyển góc rất là dễ dàng. Hệ thống piston đẩy lưỡi thì được thiết kế thụt vào trong, giúp cho tiết kiệm được diện tích xưởng của chúng ta, và được thiết kế một piston dầu và một piston khí, giúp cho việc đẩy lưỡi được tinh tiến và chính xác hơn. Các hệ thống ca đựng dầu cũng được thiết kế bằng nhựa meca trong suốt và được thiết kế bằng 2 màng lọc, tránh cái tình trạng mạt nhôm có thể dẫn vào trong dầu, dẫn đến là hỏng cái ống dẫn của chúng ta. Hai đầu máy cũng đều được thiết kế là hai hệ thống bơm dầu riêng biệt. Tiếp theo tôi sẽ giới thiệu về tủ điện cho anh em. Tủ điện thì được thiết kế là hai ngăn, ngăn trên là hệ thống điện và ngăn dưới là hệ thống khí. Hệ thống điện thì gồm có hai automat, hai cục khởi của hai đầu máy, một cầu chì và một cục chống đảo pha. Bên này các cảm biến nhiệt. Cục chống đảo pha giúp cho chúng ta tránh cái tình trạng đấu ngược pha và lưỡi sẽ quay ngược, tránh tình trạng là lưỡi quay ngược là hỏng lưỡi và hỏng nhôm. Các đầu đấu nối thì cũng được đánh chữ và số rất là dễ nhìn, dễ hiểu, giúp cho quá trình sửa chữa của chúng ta thuận tiện. Dưới này là hệ thống các van điện tử thì cũng được thiết kế bằng nhựa cao cấp, như anh em có thể để ý trên màn hình. Đặc biệt nữa là tất cả các dây điện của con máy này đều được thiết kế là bằng đồng 100%. Phía ngoài đây thì khí vào các piston thì được lọc qua một cốc lọc khí này, giúp tránh cái tình trạng có hơi nước vào trong các piston sẽ dẫn hỏng piston. Cốc lọc khí thì bên chúng tôi là nhập khẩu từ Đài Loan, Trung Quốc. Vâng, và bây giờ tôi sẽ cắt thử cho anh em một cây nhôm sinh pha em đỏ Quảng Đông dày 2,2 ly. Anh em có thể để ý là hệ thống piston kẹp rất là chắc chắn. Anh em có thể để ý là tiếng motor 3 kW kêu rất là êm, kêu rất là êm. Vâng, và bây giờ tôi sẽ cắt thử cho anh em xem. Hệ thống máng trượt DC tự động là DC sẽ được trượt ra ngoài ngay sau khi chúng ta cắt. Vâng, anh em có thể để ý là vết cắt rất là mịn, phẳng mịn, không hề ba via móp nhôm, lỗ nhôm, chưa có dầu làm mát. Vâng, bên chúng tôi cam kết là bảo hành lưỡi cắt cho anh em trong vòng 6 tháng. Trong vòng 6 tháng anh em sử dụng mà có vấn đề về ba via móp nhôm, lỗ nhôm, chúng tôi sẽ đổi mới hoàn toàn cho anh em. Vâng, đây anh em để ý là vết cắt rất là mịn, phẳng mịn, không một tí ba viên nào. Vâng, vừa rồi tôi đã giới thiệu chi tiết con máy F99 cho toàn thể anh em được biết. Và anh em có nhu cầu tư vấn và đầu tư mua máy, xin vui lòng liên hệ với số điện thoại phía trên màn hình. Em Trường 097 419 5848 hoặc 036 810 6623.
Vâng, bên chúng tôi thì còn rất nhiều các dòng máy cho anh em tham quan và lựa chọn với đầy đủ các giá thành cho anh em lựa chọn phù hợp với cái điều kiện kinh tế của mình để sắm cho mình một cái bộ dàn máy sản xuất cửa nhôm phù hợp. Ở bên chúng tôi có hai cơ sở chính. Cơ sở ở ngoài Bắc là ở gần bến xe Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội, và cơ sở ở phía Nam là ở cổng cụm công nghệ cao quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Vâng, xin chân thành cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi video của tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.